Kim cương luôn được xem là món quà hiếm của thiên nhiên. Muốn có một viên kim cương, trái đất phải mất từ 1 đến 3 tỷ năm để tạo ra nó. Carbon phải bị chôn sâu khoảng 150 đến 200 km dưới lòng đất, chịu áp suất lớn gấp 50.000 cho đến 60.000 lần áp suất khí quyển ở nhiệt độ trên 1.300 độ C, rồi nhờ các vụ phun trào núi lửa cực mạnh mới được đưa lên gần mặt đất. Nghe thôi đã giống một phép màu. Thế nhưng ngày nay, phép màu đó đã được con người sao chép. Đó là kim cương nhân tạo. Ở nhiều nhà máy tại Mỹ, Trung Quốc, Ấn Độ hay Singapore, những cỗ máy cao vài mét đang nuôi kim cương mỗi ngày. Chỉ cần khoảng 2 đến 6 tuần, một viên kim cương đã có thể được tạo ra từ đầu. Không cần đào mỏ, không cần chờ hàng tỷ năm, cũng chẳng cần hy vọng may mắn tìm thấy dưới lòng đất. Theo nhiều thống kê của ngành trang sức, hơn một nửa số viên kim cương được sản xuất mỗi năm tính theo số lượng hiện nay là kim cương nhân tạo. Còn nếu tính riêng kim cương dùng trong công nghiệp thì tỷ lệ này gần như là áp đảo hoàn toàn. Và trong công nghiệp thì hầu như đều là kim cương nhân tạo. Đến đây chắc nhiều người sẽ thắc mắc, nếu làm được dễ như vậy thì vì sao một viên kim cương vẫn có giá từ vài chục triệu cho tới vài tỷ đồng? Có phải ngành kim cương đang thổi giá hay không? Hay thực ra làm kim cương vẫn khó hơn chúng ta tưởng? Đầu tiên thì phải hiểu bản chất của kim cương nó là cái gì. Nghe hơi khó tin nhưng vật liệu tạo nên kim cương quý giá thực ra vô cùng quen thuộc, đó là carbon. Carbon thì có ở khắp mọi nơi. Than chì trong ruột bút chì là carbon, than củi là carbon, than đá cũng chứa rất nhiều carbon. Thậm chí cơ thể con người của chúng ta cũng chứa hàng chục cân carbon. Điều khác biệt nằm ở cách các nguyên tử carbon đứng cạnh nhau. Nếu các nguyên tử sắp xếp theo dạng từng lớp mỏng, chúng sẽ trở thành than chì mềm đến mức có thể viết lên giấy. Nhưng nếu từng nguyên tử carbon liên kết với 4 nguyên tử khác theo cấu trúc 3 chiều cực kỳ chặt chẽ, chúng sẽ tạo thành kim cương, vật liệu tự nhiên cứng nhất mà con người từng biết đến. Chính vì thế về bản chất, kim cương không phải là một nguyên tố hiếm. Điều hiếm là điều kiện để carbon sắp xếp thành đúng cấu trúc ấy. Trong tự nhiên, việc này mất hàng tỷ năm. Và mất hàng tỷ năm rồi thì con người lại phải tìm kiếm thì mới có kim cương. Thế nên con người thì sẽ tìm cách nghĩ đơn giản hơn. Nếu thiên nhiên làm được, tại sao mình không bắt chước? Ý tưởng tạo ra kim cương nhân tạo thực ra cũng không hề mới. Từ cuối thế kỷ 19 thì các nhà khoa học đã thử và họ thử nhiều cách. Nhưng phải đến năm 1954, các kỹ sư của General Electric mới tạo ra được viên kim cương nhân tạo đầu tiên có thể dùng được trong thực tế. Đây là một cột mốc khiến cả thế giới vật liệu phải thay đổi cách nhìn. Lần đầu tiên trong lịch sử, con người chứng minh rằng kim cương không còn là món quà độc quyền của thiên nhiên nữa. Điều đáng kinh ngạc hơn là tốc độ. Thiên nhiên cần từ 1 đến 3 tỷ năm để hoàn thành một viên kim cương. Còn trong nhà máy, thời gian ấy được rút xuống chỉ còn khoảng 20 đến 40 ngày, nhanh hơn hàng chục triệu lần. Làm nhanh như vậy thì kim cương nhân tạo và kim cương trong tự nhiên có giống nhau hay không? Về bản chất, kim cương nhân tạo và kim cương tự nhiên giống nhau. Cả kim cương nhân tạo và kim cương tự nhiên đều là kim cương thật. Chúng đều được cấu tạo từ carbon tinh khiết với các nguyên tử carbon liên kết theo cùng một cấu trúc tinh thể lập phương cực kỳ bền vững. Vì vậy chúng có những đặc tính giống hệt nhau, độ cứng 10 trên 10 ở thang đo, độ lấp lánh, chiết xuất ánh sáng, khả năng dẫn nhiệt và nhiều đặc tính vật lý khác đều giống hệt nhau. Chính vì bản chất giống nhau, mắt thường gần như không thể phân biệt được hai loại. Ngay cả các thợ kim hoàn giàu kinh nghiệm cũng thường phải dùng máy chuyên dụng để kiểm tra các dấu vết vi mô trong quá trình hình thành, chẳng hạn như là kiểu tạp chất, đặc điểm tăng trưởng tinh thể hoặc phản ứng dưới một số bước sóng ánh sáng. Vì vậy, trong ngành đá quý, kim cương nhân tạo không phải là kim cương giả mà được gọi là kim cương nuôi cấy hoặc là kim cương tạo trong phòng thí nghiệm, bởi vì bản chất nó vẫn là kim cương thật, nhưng cách gọi như vậy là để phân biệt với kim cương hình thành trong tự nhiên. Vậy là kim cương nhân tạo và kim cương trong tự nhiên, nếu chúng ta coi nó về mặt hóa học, coi nó về mặt hình thành thì cũng chẳng khác gì nhau, và khác biệt chỉ là nguồn gốc, một cái trong phòng thí nghiệm và một cái là do trái đất tự tạo ra mà thôi. Sản xuất kim cương nhân tạo có dễ và có đắt hay không? Thực tế thì đúng là nguồn cung đã tăng lên rất mạnh, nhưng điều đó không đồng nghĩa với việc sản xuất kim cương trở nên rẻ như là làm gạch hay là làm kính. Đằng sau mỗi viên kim cương nhân tạo vẫn là những cỗ máy trị giá hàng triệu đô, những hóa đơn tiền điện khổng lồ và cả một quy trình kiểm soát chất lượng khắt khe đến mức chỉ cần sai lệch rất nhỏ cũng có thể khiến cả mẻ sản xuất phải bỏ đi. Nhưng nói gì thì nói, so với kim cương ngoài tự nhiên nó vẫn rẻ hơn. Hiện nay, một viên kim cương nhân tạo thường rẻ hơn khoảng 2 đến 5 lần so với một viên kim cương tự nhiên có cùng màu sắc, cùng kích thước, cùng độ tinh khiết và cùng rác cắt. Ở một số dòng sản phẩm phổ thông hoặc khi thị trường dư cung, mức chênh lệch thì kim cương nhân tạo còn rẻ hơn kim cương tự nhiên từ 6 đến 10 lần.
Ví dụ, một viên kim cương tự nhiên 1 carat có thể được bán với giá khoảng 5.000 đô, trong khi một viên kim cương nhân tạo có cùng chất lượng tương đương, nhìn y xì, y hệt thì giá khoảng 1.000 đô, thì rẻ hơn khoảng 5 lần. Và điều đáng chú ý một lần nữa cần phải nhắc lại, đó là mức chênh lệch này không phải vì kim cương nhân tạo kém chất lượng, mà chủ yếu do cách hình thành và nguồn cung khác nhau. Một bên thì mất từ 1 đến 3 tỷ năm để hình thành và được xem là tài nguyên hữu hạn, còn một bên chỉ mất một vài tuần trong nhà máy là sản xuất được theo nhu cầu. Thế nên cái người ta sẵn sàng bỏ ra để mua ở đây không phải là chất lượng của viên kim cương, mà là nguồn gốc của viên kim cương và câu chuyện của viên kim cương. Mà thực tế thì trong tự nhiên thì kim cương cũng không phải là quá hiếm. Hiện nay mỗi năm thế giới vẫn khai thác khoảng 120 đến 130 triệu carat kim cương tự nhiên, chưa kể rất nhiều cái phần kim cương nhân tạo mà chúng ta vừa nói. Vậy tại sao chúng ta luôn có cảm giác rằng kim cương cực kỳ hiếm? Đó là vì suốt hơn một thế kỷ, cả thế giới gần như được nghe cùng một câu chuyện và họ kể chuyện về kim cương để bán cho nó đắt. Quay trở lại cuối thế kỷ 19, hàng loạt mỏ kim cương khổng lồ được phát hiện ở miền Nam châu Phi. Lượng kim cương khai thác tăng nhanh đến mức nhiều người lo rằng nếu cứ bán ồ ạt, giá sẽ lao dốc. Khi một món hàng ngày càng nhiều, quy luật cung cầu nói rằng giá của nó sẽ giảm là chuyện đương nhiên. Lúc ấy thì một công ty đã thay đổi cuộc chơi. Họ không chỉ bán kim cương mà còn bán sự khan hiếm. Thay vì đưa tất cả số kim cương khai thác được ra thị trường, nguồn cung được kiểm soát chặt chẽ. Chỉ một lượng vừa đủ được bán mỗi năm, còn phần còn lại họ cứ giữ ở trong kho. Và khi nguồn cung luôn ở mức vừa phải, người mua sẽ luôn có cảm giác rằng kim cương rất hiếm và rất khó sở hữu, dù thực tế không phải là như vậy. Nhưng đó cũng chỉ là một bước đầu tiên. Điều thông minh hơn là họ quảng cáo kim cương là một món đồ trang sức, một biểu tượng văn hóa. Đầu thế kỷ 20 không phải ai cầu hôn cũng dùng nhẫn kim cương. Thậm chí ở nhiều quốc gia phương Tây, việc tặng nhẫn kim cương còn khá hiếm. Người ta có thể dùng đá màu, ngọc trai hoặc những món quà hoàn toàn khác. Mọi chuyện chỉ thay đổi sau một trong những chiến dịch quảng cáo nổi tiếng nhất lịch sử. Năm 1947, một khẩu hiệu đã ra đời. Đó là kim cương là mãi mãi. Chỉ vài từ ngắn ngủi ấy đã thay đổi cả thế giới nhìn về một viên đá. Từ đó, kim cương không đơn thuần là đá quý hay là carbon kết tinh nữa. Nó trở thành biểu tượng của tình yêu vĩnh cửu vì người ta quảng cáo như vậy. Nó là biểu tượng của lời hứa gắn bó suốt đời vì người ta quảng cáo như vậy. Và cho những người nổi tiếng dùng rồi quảng cáo như vậy. Nó là biểu tượng của sự bền vững không gì phá vỡ được vì người ta cũng quảng cáo như vậy. Dần dần, trong tâm trí hàng triệu người, cầu hôn mà không có kim cương bị xem là thiếu một điều gì đó. Đúng là vừa tạo ra sự khan hiếm lại vừa quảng cáo, khiến kim cương nó đắt phi lý như thế. Đó chính là sức mạnh của marketing. Thế là người mua thì người ta không chỉ mua một viên đá, người ta mua cảm xúc. Và bây giờ với nhiều người giàu có khi bán kim cương rẻ người ta không thèm mua, cứ phải bán đắt như thế thì người ta mới mua cơ. Kim cương cũng vậy. Điều khiến một viên đá có giá hàng trăm triệu đồng không chỉ là cấu trúc carbon bên trong, mà là lịch sử của nó, là nơi nó được khai thác, là thương hiệu bán nó, là giấy chứng nhận đi kèm, và quan trọng nhất là ý nghĩa mà con người tự nguyện gán cho nó. Tôi mua được hàng hiệu và nó phải đắt như thế thì tôi mới thích dùng. Thú vị hơn nữa, chính vì kim cương nhân tạo ngày càng hoàn hảo và rẻ hơn, các hãng trang sức lại càng nhấn mạnh giá trị tự nhiên. Họ ví kim cương tự nhiên giống như một bức tranh nguyên bản của danh họa. Dù bản sao có giống đến 99,9999%, nhiều nhà sưu tầm vẫn sẵn sàng trả giá rất cao để sở hữu bản gốc. Đó cũng là lý do hai viên kim cương có thể giống nhau gần như tuyệt đối về mặt khoa học, nhưng lại có mức giá chênh lệch rất lớn trên thị trường. Đó là lý do kim cương làm ra thị dễ, kim cương nhân tạo rẻ hơn kim cương tự nhiên rất nhiều, nhưng giá kim cương tự nhiên lúc nào cũng được neo rất cao. Có thể nói, giá trị lớn nhất của kim cương không nằm trong lòng đất, cũng không nằm ở trong phòng thí nghiệm, mà nằm trong tâm trí của con người. Và đó chính là bí mật giúp kim cương vẫn giữ được sức hút đặc biệt, dù công nghệ ngày nay đã có thể tạo ra nó chỉ trong vòng có vài tuần mà thôi. Cảm ơn vì quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.